chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi đựng máy ảnh hoặc đựng đồ lặt vặt để đi du lịch như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len dao, và ở đây thì các bạn còn phải có một cuộn len màu xanh và một ít len màu trắng. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 4mm. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi. Thì để móc được phần đáy túi, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 14 mũi móc xích. Và sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 14 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích nữa, sau đó bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm vào chân mũi thứ hai này, móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 14 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai, trước hết là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm vào chân mũi đầu tiên, móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với các dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 14 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ năm. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ năm rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi. Bước tiếp theo nữa các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Thì các bạn hãy nhìn phần đáy túi là gồm có 4 cạnh. Thì để móc được phần thân túi các bạn sẽ bắt đầu móc từ cạnh thứ nhất, sau đó là đến cạnh thứ hai, tiếp tục là cạnh thứ ba và cuối cùng là cạnh thứ tư. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ bắt đầu móc cạnh thứ nhất, và ở cạnh thứ nhất này mỗi một dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi. Và để móc cạnh thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó đâm vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào các chân mũi còn lại của cạnh thứ nhất, đó là chân mũi thứ hai, thứ ba, thứ tư và thứ năm. Mỗi một chân mũi các bạn sẽ móc lên mỗi một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc cạnh thứ hai. Và ở cạnh thứ hai này gồm có 14 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ móc lên đủ là 14 mũi móc kép. Và sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi, tiếp theo đó là đến cạnh thứ ba, và cách móc cạnh thứ ba sẽ tương tự giống như là cạnh thứ nhất, và nó chỉ khác một chỗ là các bạn không cần móc lên 3 mũi móc xích, mà các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và tổng cộng các bạn sẽ móc lên là 5 mũi móc kép. Tiếp theo đó là đến cạnh thứ tư thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ hai, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 38 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba nằm ở đây, sau đó thì kéo lên qua và móc một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai.
Và để móc dòng thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, sau đây các bạn sẽ xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai và móc lên một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với các dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ nhất và dòng thứ hai như mình đã hướng dẫn. Đó là đối với dòng lĩ thì các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc, còn đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 38 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ bảy. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ bảy rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần nắp túi, và để móc được phần nắp túi trước hết đó là các bạn cần phải xác định vị trí mà các bạn móc phần nắp túi nằm ở phần miệng túi, cụ thể là nằm từ chân mũi thứ 26 cho đến chân mũi thứ 37, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 37 này, sau đó thì các bạn sẽ dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 37 này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần nắp túi. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ móc lên 3 mũi móc xích, sau đó thì đâm vào các chân mũi còn lại và móc lên cái mũi móc kép cho đến hết chân mũi thứ 26. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là đâm vào các chân mũi còn lại, móc lên cái mũi móc kép cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với cái dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ nhất và dòng thứ hai. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 12 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ năm. Bởi dòng thứ năm này mỗi một bên phần rìa các bạn sẽ giảm đi một chân mũi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Thì khi mà các bạn móc lên 2 mũi móc xích tức là các bạn đã giảm đi một chân mũi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào các chân mũi còn lại và móc lên các mũi móc kép cho đến khi nào mà còn lại 2 chân mũi. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 5 và còn lại 2 chân mũi cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi một chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 11 này, kéo lên qua lần thứ nhất, sau đó các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 12, kéo lên qua lần thứ hai. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi, thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 3 đầu len này. Như vậy là các bạn đã giảm xong một chân mũi và các bạn đã móc xong phần nắp túi rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền nắp túi, và các bạn sẽ móc từ cạnh thứ nhất đến cạnh thứ hai và cuối cùng là cạnh thứ ba. Thì để móc trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 25 này, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 25 này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần viền, và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào của cạnh thứ nhất thì một chân mũi các bạn sẽ đâm vào phần đầu của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần giữa của mũi móc kép. Như vậy ở cạnh thứ nhất này các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất rồi, tiếp tục đến cạnh thứ hai thì các bạn cũng sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Sau đó là đến cạnh thứ ba thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ ba nha.
Sau khi mà các bạn đã móc đến hết cạnh thứ 3 rồi, bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 28 này, móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai. Và ở dòng thứ hai này thì các bạn sẽ móc mũi đơn ngược. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục đến chân mũi thứ hai, các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự như vậy, bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc ngược về lại phía sau vào chân mũi thứ hai, sau đó thì kéo lên qua và móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc ngược về lại phía sau và móc lên mỗi một mũi móc đơn cho đến hết. Khi nào mà các bạn móc và còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng này, kéo lên qua và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang len màu trắng và móc phần viền bằng mũi dời, bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 37 này, sau đó thì dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi 37 này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên phần viền bằng mũi dời, bằng cách là các bạn sẽ đâm vào cái chân mũi của dòng thứ nhất nằm ở phần viền và móc lên mỗi một mũi dời. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ khâu một cặp nút 500 vào phần mặt trong của miệng túi. Sau đó thì các bạn sẽ đến bước cuối cùng, đó là các bạn sẽ dùng sợi dây ri băng này và tạo phần nơ. Sau đó thì các bạn sẽ gắn phần nơ này vào phần nắp túi. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi đựng máy ảnh hoặc đựng đồ lặt vặt để đi du lịch như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp các bạn ở video sau. Bye bye, see you.